Chào mừng bạn trở lại. Trong video trước, bạn đã học về tích chập có thể tách biệt theo chiều sâu. Bây giờ, hãy đưa nó vào một mạng Neutron để xây dựng MobileNet. Ý tưởng của MobileNet là ở mọi nơi mà trước đây bạn đã sử dụng một phép toán tích chập tốn kém, thì bây giờ bạn có thể sử dụng một phép toán tích chập có thể tách biệt theo chiều sâu ít tốn kém hơn nhiều, bao gồm phép toán tích chập theo chiều sâu và phép toán tích chập điểm. Bài báo MobileNet V1 có một kiến trúc cụ thể, trong đó nó đã sử dụng một khối như thế này 13 lần. Vì vậy, nó sẽ sử dụng một phép toán tích chập theo chiều sâu để tạo ra một đầu ra, và sau đó có một ngăn xếp gồm 13 lớp này để đi từ hình ảnh đầu vào thô ban đầu đến cuối cùng là đưa ra dự đoán phân loại. Chỉ để cung cấp thêm một vài chi tiết, sau 13 lớp này, một vài lớp cuối cùng của mạng Neutron là lớp tổng hợp thông thường. Tiếp theo là một lớp được kết nối đầy đủ. Tiếp theo là một softmax để nó đưa ra dự đoán phân loại. Điều này hóa ra hoạt động tốt trong khi ít tốn kém hơn nhiều về mặt tính toán so với các thuật toán trước đó sử dụng phép toán tích chập thông thường. Trong video này, tôi muốn chia sẻ với bạn một cải tiến nữa trên kiến trúc MobileNet cơ bản này, đó là kiến trúc MobileNet V2. Tôi sẽ lướt qua điều này khá nhanh để chỉ cho bạn một ý tưởng sơ bộ về những gì thuật toán thực hiện mà không cần đào sâu vào tất cả các chi tiết. Nhưng đây là một bài báo được xuất bản bởi Mark Sandler và các đồng nghiệp của ông ấy đã làm cho MobileNet hoạt động tốt hơn nữa. Trong MobileNet V2 có hai thay đổi chính. Một là việc bổ sung một kết nối phần dư. Điều này giống như các kết nối phần dư mà bạn đã học trong các video về RusNet. Và kết nối phần dư này, hoặc kết nối bỏ qua, lấy đầu vào từ lớp trước, và tính tổng nó hoặc chuyển trực tiếp nó đến lớp tiếp theo, do đó cho phép độ dốc truyền ngược hiệu quả hơn. Thay đổi thứ hai là nó cũng thêm một lớp mở rộng. Bạn sẽ tìm hiểu thêm về điều đó ở slide tiếp theo. Trước khi tích chập theo chiều sâu, tiếp theo là tích chập điểm, mà chúng ta sẽ gọi là phép chiếu trong một tích chập điểm. Nó thực sự là cùng một hoạt động, nhưng chúng ta sẽ đặt cho nó một cái tên khác vì những lý do mà bạn sẽ thấy ở slide tiếp theo. Vậy MobileNet V2 làm gì là nó sử dụng khối này và lặp lại khối này một số lần, giống như chúng ta đã có 13 lần ở đây. Kiến trúc MobileNet V2 đã chọn thực hiện điều này 17 lần. Vì vậy hãy chuyển các đầu vào qua 17 khối này, và sau đó cuối cùng kết thúc với, bạn biết đấy, lớp tổng hợp thông thường, kết nối đầy đủ softmax để đưa ra dự đoán phân loại. Nhưng ý tưởng chính thực sự là làm thế nào các khối như thế này, hoặc như thế này, làm giảm chi phí tính toán. Khối này ở đây còn được gọi là khối cổ chai. Vì vậy, hãy đi sâu vào chi tiết về các khối MobileNet V2 hoạt động. Cho một đầu vào, chẳng hạn, N nhân N nhân 3. Khối cổ chai MobileNet V2 sẽ chuyển đầu vào đó thông qua kết nối phần dư trực tiếp đến đầu ra, giống như trong ResNet. Và sau đó trong phần chính, không phải phần dư của khối. Trước tiên, bạn sẽ áp dụng một toán tử mở rộng, và điều đó có nghĩa là bạn sẽ áp dụng một nhân NC. Vì vậy, trong trường hợp này, bộ lọc một nhân 3 chiều, nhưng bạn áp dụng một số lượng khá lớn chúng. Ví dụ, 18 bộ lọc, để bạn có được một khối có chiều N nhân 18 ở đây. Hệ số mở rộng là 6 là khá điển hình trong MobileNet V2. Đó là lý do tại sao đầu vào của bạn đi từ N nhân 3 đến N nhân 10. Và đó cũng là lý do tại sao chúng ta gọi nó là sự mở rộng. Nó tăng chiều của cái này lên hệ số 6. Bước tiếp theo là một tích chập có thể tách biệt theo chiều sâu như vậy. Và với một chút đệm, bạn có thể đi từ N nhân 18 đến cùng chiều. Trong video trước, chúng ta đã đi từ 6 nhân 3 đến 4 nhân 3 vì chúng ta không sử dụng đệm. Nhưng với phần đệm, bạn có thể duy trì chiều N nhân 18, vì vậy nó không bị co lại khi bạn áp dụng tích chập theo chiều sâu.
Và cuối cùng bạn áp dụng một tích chập điểm. Trong trường hợp này có nghĩa là tích chập với một bộ lọc 1x1x18 chiều. Và nếu bạn có, chẳng hạn, 3 bộ lọc, NC phẩy bộ lọc, thì bạn sẽ có một đầu ra là N nhân N nhân 3, bởi vì bạn có 3 bộ lọc như vậy. Trong bước cuối cùng này, chúng ta đã đi từ N nhân N nhân 18 xuống N nhân N nhân 3. Và vì vậy, trong khối cổ chai MobileNet V2, bước cuối cùng này còn được gọi là bước chiếu, bởi vì bạn đang chiếu xuống từ N nhân 18 xuống N nhân 3. Vì vậy, bạn có thể tự hỏi, tại sao chúng ta cần những khối cổ chai này? Hóa ra khối cổ chai thực hiện được 2 điều. Một, bằng cách sử dụng phép toán mở rộng, nó làm tăng kích thước của biểu diễn bên trong khối cổ chai, và do đó điều này cho phép mạng neuron học một hàm phong phú hơn, chỉ có nhiều tính toán hơn ở đây. Nhưng khi triển khai trên thiết bị di động hoặc thiết bị biên, bạn thường sẽ bị hạn chế nhiều về bộ nhớ. Và do đó, khối cổ chai sử dụng phép toán tích chập điểm hoặc phép toán chiếu để chiếu nó trở lại một tập hợp các giá trị nhỏ hơn để khi bạn chuyển nó sang khối tiếp theo, lượng bộ nhớ cần thiết để lưu trữ các giá trị này sẽ giảm xuống. Vì vậy, ý tưởng thông minh, điều thú vị về khối cổ chai là nó cho phép một tập hợp các phép tính phong phú hơn, do đó cho phép mạng neuron của bạn học các hàm phong phú hơn, phức tạp hơn, đồng thời giữ cho lượng bộ nhớ, tức là kích thước của các kích hoạt bạn cần để chuyển từ lớp này sang lớp khác tương đối nhỏ. Và đó là lý do tại sao MobileNet V2 có thể đạt được hiệu suất tốt hơn MobileNet V1, trong khi vẫn tiếp tục chỉ sử dụng một lượng tài nguyên tính toán và bộ nhớ khiêm tốn. Vì vậy, đặt tất cả lại với nhau một lần nữa, đây là slide sớm nhất của chúng tôi mô tả MobileNet V1 và V2. Kiến trúc MobileNet V2 sẽ lặp lại khối cổ chai này 17 lần. Và sau đó, nếu mục tiêu của bạn là thực hiện phân loại, thì như thường lệ, nó sẽ có loại lớp tổng hợp kết nối đầy đủ softmax này để tạo ra đầu ra phân loại. Vì vậy, bây giờ bạn đã biết những ý tưởng chính của MobileNet V1 và V2. Nếu bạn muốn xem một vài chi tiết bổ sung, chẳng hạn như kích thước chính xác của các lớp khác nhau khi bạn truyền dữ liệu từ trái sang phải, bạn cũng có thể xem bài báo của Mark Sandler và những người khác. Xin chúc mừng bạn đã hoàn thành video này. Bây giờ bạn đã biết cách MobileNet V1 và V2 hoạt động bằng cách sử dụng các tích chập có thể tách biệt theo chiều sâu và bằng cách sử dụng các khối cổ chai mà bạn đã thấy trong video này. Nếu bạn đang nghĩ đến việc xây dựng các mạng neuron hiệu quả, có một ý tưởng khác mà tôi thấy rất hữu ích, và tôi hy vọng bạn cũng sẽ tìm hiểu, đó là mạng hiệu quả. Hãy đề cập đến ý tưởng đó một cách ngắn gọn trong video tiếp theo.